Tiếng guitar điện vang lên, len lỏi qua từng con phố Sài Gòn một đêm tháng 6 năm 1971. Tại phòng trà Đêm Màu Hồng của Nghiêm Phú Phì, một nhóm nhạc trẻ vừa bước lên sân khấu với vẻ mặt đầy tự tin. Không phải nhạc ngoại như thường lệ, cũng chẳng phải những bản bolero quen thuộc, họ chơi pop và rock bằng tiếng Việt với lời ca do chính mình sáng tác. Khán giả ngỡ ngàng. Sự ngỡ ngàng ấy nhanh chóng biến thành tiếng reo hò, vì lần đầu tiên giới trẻ Sài Gòn thấy mình trong âm nhạc tươi mới, hiện đại và đầy nhiệt huyết. Ban nhạc ấy mang cái tên Phượng Hoàng, loài chim biểu tượng cho sự tái sinh và sức sống, nhưng cũng định mệnh gắn liền với một chuyến bay ngắn ngủi. Họ chính là những người tiên phong đặt nền móng cho nhạc rock thuần Việt, kết hợp hài hòa giữa giai điệu phương Tây và ca từ Việt Nam, tạo nên một làn gió mới làm bùng cháy các sân khấu Sài Gòn đầu thập niên 70. Nhưng rồi, chỉ vài năm sau, ban nhạc đang ở đỉnh cao lại tan rã trong im lặng. Những biến cố thời cuộc năm 1975 cuốn họ vào những ngã rẽ không ai lường trước. Người thì tiếp tục âm nhạc trong chật vật, người rời sân khấu mãi mãi trong bệnh tật và lãng quên. Một số vẫn cầm đàn, nhưng ánh đèn dành cho họ đã tắt từ lâu. Điều gì thực sự đã xảy ra với Phượng Hoàng? Vì sao một ban nhạc được ví như The Beatles của Sài Gòn lại chỉ tồn tại vẻn vẹn vài năm? Và số phận của những rocker tiên phong ấy ra sao khi dòng nhạc họ khởi xướng bị cuốn phăng khỏi đời sống âm nhạc miền Nam 1975? 975. Trước khi cùng nhau lần dở những trang ký ức từ thời điểm ban nhạc cất cánh cho đến khi cánh chim gãy, hãy ấn like, đăng ký kênh và để lại cảm nghĩ của bạn bên dưới để chúng ta cùng gìn giữ câu chuyện của một huyền thoại rock Việt đã từng một thời bùng nổ. Cuối thập niên 60, Sài Gòn là một đô thị sôi động, rực rỡ ánh đèn neon, nơi văn hóa phương Tây tràn vào qua từng giai điệu, từng tấm poster ban nhạc Mỹ-Anh. Các quán bar, club dành cho lính Mỹ hoạt động thâu đêm, tiếng guitar điện, trống, organ của những bản nhạc ngoại như The Beatles, Rolling Stones, Bee Gees vang lên khắp nơi. Khán giả trẻ Sài Gòn lúc ấy thần tượng nhạc ngoại đến mức, với họ, nhạc trẻ đồng nghĩa với nhạc ngoại, còn những ca khúc lời Việt gần như bị gạt ra ngoài cuộc chơi. Các ban kích động thường chỉ cover nhạc ngoại, từ giai điệu đến ca từ, như một quy luật bất thành văn. Giữa không khí đó, một chàng trai trẻ tên Lê Hữu Hà vẫn kiên nhẫn đi ngược dòng. Năm 1965, anh tham gia ban nhạc sinh viên Hải Âu, nhóm chơi nhạc ở các bar club Mỹ, đôi khi góp mặt trong những chương trình sinh viên. Ngay từ khi còn ở Hải Âu, Lê Hữu Hà đã sáng tác nhiều ca khúc thuần Việt như Mai Hương, Chiều Về, Yêu Em, Nhớ Thương Em Hoài. Nhưng khán giả thời đó hầu như không chú ý, bởi gu thưởng thức của họ vẫn nghiêng hẳn về nhạc ngoại. Thậm chí, một số bạn bè còn khuyên Hà rằng viết lời Việt làm gì cho phí công, nhưng anh vẫn giữ niềm tin rằng một ngày nào đó, nhạc trẻ tiếng Việt sẽ tìm được chỗ đứng. Cùng thời, ở một hướng khác của dòng chảy âm nhạc, Nguyễn Trung Cang lại là tay organ và bass tài năng của ban Rolling Sound, một nhóm cũng được biết đến trong giới nhạc trẻ. Nếu Lê Hữu Hà nổi bật ở khả năng viết ca khúc có ca từ giàu hình ảnh và giàu cảm xúc, thì Nguyễn Trung Cang lại mang hơi thở của nhạc pop rock phương Tây, cấu trúc nhạc chặt chẽ, tiết tấu hiện đại. Cang cũng từng viết những bản nhạc Việt, nhưng như Hà, anh nhận ra rằng đó là cuộc chiến khó khăn với thị hiếu thời bấy giờ. Cả hai có điểm chung, cùng yêu tiếng Việt trong âm nhạc và tin rằng rock, pop không nhất thiết phải hát bằng tiếng nước ngoài mới hay. Đó là một ý tưởng táo bạo và gần như đi ngược xu hướng ở Sài Gòn cuối thập niên 60, thời mà nhạc trẻ vẫn bị xem là món hàng nhập khẩu. Năm 1966, Ban Hải Âu của Lê Hữu Hà tham gia Đại hội nhạc trẻ, một sự kiện quy tụ nhiều ban nhạc nổi tiếng. Dù không tạo được tiếng vang lớn, nhưng sự kiện này khắc sâu trong Hà niềm tin rằng nhạc trẻ Việt hoàn toàn có thể đứng ngang hàng với nhạc ngoại nếu được làm chỉn chu và sáng tạo. Sau đại hội, Ban Hải Âu dần biến mất khỏi sân khấu, nhưng Lê Hữu Hà thì không dừng lại. Anh tiếp tục sáng tác, vừa chơi nhạc ở các phòng trà, vừa ấp ủ giấc mơ tạo ra một ban nhạc chỉ chơi nhạc Việt. Còn Nguyễn Trung Cang, sau những năm gắn bó với Rolling Sound, bắt đầu cảm thấy lối mòn khi suốt ngày chỉ chơi nhạc ngoại. Anh muốn nhiều hơn thế, muốn đưa cảm xúc và câu chuyện Việt vào trong những hợp âm và giai điệu mang phong cách quốc tế. Cuối cùng, cơ duyên đã đến. Đầu thập niên 70, qua một cuộc trò chuyện, Lê Hữu Hà và Nguyễn Trung Cang nhận ra họ đang mang trong mình cùng một khát vọng,
phá bỏ vỏ bọc nhạc ngoại để khai sinh một dòng nhạc trẻ thuần Việt. Họ muốn dùng chính tinh thần pop rock đang thịnh hành để nói về tình yêu, tuổi trẻ, cuộc sống của người Việt. Không vay mượn, không dịch lại, mà sáng tạo từ gốc. Cuộc gặp ấy không đơn thuần là hai nhạc sĩ trao đổi ý tưởng, nó giống như hai dòng sông cùng tìm được đường hợp lưu. Và từ đó, hạt mầm của Phượng Hoàng bắt đầu nảy nở. Một ban nhạc sẽ thay đổi vĩnh viễn cách người Sài Gòn nghe và cảm nhận về nhạc trẻ. Tối 15 tháng 6 năm 1971, phòng trà Đêm Màu Hồng, một địa điểm sang trọng nơi giới yêu nhạc Sài Gòn thường tìm đến để nghe những ban nhạc nổi tiếng, bỗng trở nên khác lạ. Trên sân khấu, một nhóm nhạc mới toanh xuất hiện. Lê Hữu Hà cầm guitar, Nguyễn Trung Cang ngồi sau cây organ, bên cạnh là tay trống Nguyễn Trung Vinh và bass Như Khiêm. Họ bắt đầu chơi những giai điệu pop rock, nhưng điều khiến khán giả ngỡ ngàng là tất cả đều bằng tiếng Việt, lời ca do chính ban nhạc sáng tác. Trong khi các nhóm khác vẫn trung thành với nhạc ngoại, Phượng Hoàng, tên mà họ vừa chọn, lại tự tin giới thiệu một khái niệm hoàn toàn mới, nhạc trẻ thuần Việt. Thời gian đầu, Phượng Hoàng chỉ biểu diễn trong những khoảng nghỉ giữa các tiết mục chính của Đêm Màu Hồng. Họ kiên trì gieo vào tai khán giả những ca khúc mới như Hãy nhìn xuống chân, Tôi muốn, Yêu đời và Yêu người. Ban đầu, nhiều người chỉ tò mò, nhưng dần dần, khán phòng bắt đầu vang lên tiếng vỗ tay theo nhịp. Họ cảm nhận được tinh thần tuổi trẻ của mình trong những ca từ gần gũi mà vẫn sôi động. Bước ngoặt lớn đến khi Elvis Phương, lúc ấy đã nổi tiếng với The Rockin' Stars, Les Vampires, Shotguns, gia nhập nhóm. Giọng hát mạnh mẽ, vang dội và phong thái trình diễn cuốn hút của anh như cánh gió nâng Phượng Hoàng bay cao hơn. Nếu Lê Hữu Hà và Nguyễn Trung Cang là đôi cánh sáng tác, thì Elvis Phương chính là trái tim truyền tải cảm xúc ra khán giả. Sự kết hợp này nhanh chóng tạo nên một đội hình trong mơ của nhạc trẻ Việt. Ngày 25 tháng 11 năm 1973, tại Đại hội Nhạc trẻ trường Tabard, sự kiện gây quỹ giúp đồng bào miền Trung bị lũ lụt, hơn 5.000 khán giả chen kín sân trường. Khi Phượng Hoàng bước ra, tiếng reo hò vang dậy. Họ trình diễn liên khúc 1, Sống cho qua hôm nay, phiên khúc mùa đông, kho tàng của chúng ta, cùng Yêu em và bản Beautiful Sunday với lời Việt của Lê Hữu Hà. Không khí bùng nổ đến mức nhiều người cho rằng đó là khoảnh khắc định danh cho Phượng Hoàng như một hiện tượng của nhạc trẻ Sài Gòn. Phong cách của họ là sự pha trộn độc đáo. Nhịp rock mạnh mẽ, giai điệu pop dễ nghe, đôi khi xen chút folk mộc mạc, tất cả hòa quyện cùng ca từ giàu hình ảnh. Bài ca ngông của Nguyễn Trung Cang mang chút nổi loạn. Phiên khúc mùa đông của Lê Hữu Hà lại đượm chất trữ tình nhưng vẫn phảng phất nét hiện đại. Những bài hát ấy không chỉ để nghe mà còn để hát theo, để cảm nhận tinh thần tuổi trẻ đang sôi sục trong từng hợp âm. Giới trẻ Sài Gòn say mê Phượng Hoàng. Họ không chỉ là ban nhạc, mà là biểu tượng của sự đổi mới, của tinh thần dám khác biệt. Báo chí gọi họ là The Beatles của Sài Gòn, một so sánh vừa táo bạo vừa xứng đáng, bởi họ đã làm được điều ít ai dám nghĩ, chinh phục công chúng bằng âm nhạc Việt giữa thời điểm nhạc ngoại thống trị. Những đêm diễn ở Queen Bee hay Maxim's là minh chứng cho sức hút ấy. Ánh đèn vàng hắt lên gương mặt từng thành viên, khán giả ngồi sát sân khấu, ánh mắt không rời khỏi cây guitar của Lê Hữu Hà, hay đôi tay lướt trên phím organ của Nguyễn Trung Cang. Khi Elvis Phương cất giọng hát Yêu em, cả khán phòng như hòa chung nhịp tim. Bài ca ngông khiến thanh niên vỗ tay rào rào, còn phiên khúc mùa đông lại khiến những ánh mắt bỗng trùng xuống trong một thoáng lặng yên. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, Phượng Hoàng đã khẳng định vị trí không thể thay thế của mình trên bản đồ nhạc trẻ Việt. Họ không chỉ mang đến âm nhạc, mà còn mang đến một tinh thần của một thế hệ muốn khẳng định mình, muốn thoát khỏi khuôn khổ cũ kỹ để vươn tới điều mới mẻ. Nhưng như định mệnh trớ trêu, đỉnh cao ấy lại là đoạn dốc dẫn tới những biến cố không ai lường trước. Giữa lúc đang được yêu mến cuồng nhiệt, bên trong Phượng Hoàng lại bắt đầu xuất hiện những vết nứt. Lê Hữu Hà và Nguyễn Trung Cang, hai linh hồn sáng tác của nhóm, vốn có cá tính âm nhạc mạnh mẽ và phong cách riêng rõ rệt. Wikipedia lại rằng đã có những mâu thuẫn giữa họ không phải vì ganh ghét cá nhân, mà bởi mỗi người có một định hướng nghệ thuật khác nhau. Khi cả hai cùng muốn giữ vững quan điểm sáng tác của mình, những buổi tập, những quyết định chọn bài hát dần trở nên căng thẳng hơn. Song song đó, nhóm cũng trải qua những thay đổi nhân sự liên tục.
Thành phần ban đầu gồm Lê Hữu Hà, Nguyễn Trung Cang, Nguyễn Trung Vinh, Như Khiêm cùng hai ca sĩ Hoài Khanh và Mai Hoa. Nhưng khi hết hợp đồng với phòng trà Đêm Màu Hồng, Hoài Khanh và Mai Hoa vốn là giọng ca riêng của nơi này, buộc phải rời nhóm. Đây là một mất mát lớn, vì khán giả đã quen với giọng hát của họ qua những ca khúc đầu tiên. Khoảng trống ấy nhanh chóng được lấp đầy bằng sự xuất hiện của Elvis Phương, nhưng ở các vị trí nhạc cụ, sự thay đổi vẫn tiếp diễn. Có lúc Quốc Chí chơi thay guitar, khi Nguyễn Trung Vinh vắng mặt thì Phùng Thuận đảm nhận trống. Bass Lê Huy và Duy Quang cũng từng thay thế nhau tùy từng giai đoạn. Năm 1973, ban tìm ra một ca sĩ mới tên Huỳnh. Giọng hát đầy triển vọng, nhưng bi kịch xảy đến khi Huỳnh đột ngột qua đời không lâu sau đó. Những biến động liên tiếp này khiến nội lực của Phượng Hoàng bị phân tán. Đỉnh điểm vào đầu năm 1974, khi mâu thuẫn giữa Lê Hữu Hà và Nguyễn Trung Cang không thể dung hòa, nhóm chính thức tan rã. Với phan nhạc trẻ Sài Gòn, đây là một cú sốc thật sự. Chỉ trong vòng 3 năm, họ đã chứng kiến một ban nhạc từ vô danh vươn lên đỉnh cao, rồi lại rơi xuống trong im lặng. Báo chí khi ấy không có nhiều thông tin chi tiết, nhưng với những người yêu Phượng Hoàng, cảm giác mất mát là rõ rệt. Sau tan rã, Lê Hữu Hà nhanh chóng thành lập ban Mây Trắng cùng Quang Thuận, Tuấn Dũng, Trung Hành, Cao Giảng. Nhóm này tiếp tục tinh thần nhạc trẻ thuần Việt, nhưng thời kỳ huy hoàng như với Phượng Hoàng đã qua. Nguyễn Trung Cang thì chọn con đường lặng lẽ hơn, ít xuất hiện, dồn tâm sức vào sáng tác và công việc cá nhân. Rồi năm 1975 ập đến, biến cố lớn nhất không chỉ với từng người nghệ sĩ mà với cả nền nhạc trẻ miền Nam. Trong làn sóng thay đổi của đời sống xã hội, những ban nhạc, phòng trà, đại hội nhạc trẻ đồng loạt biến mất. Các ca khúc pop rock từng làm say mê hàng ngàn khán giả bị xếp vào quá khứ. Nhiều nghệ sĩ buộc phải giải nghệ hoặc chuyển sang công việc khác để mưu sinh. Với Phượng Hoàng, 1975 không chỉ là dấu chấm hết cho khả năng tái hợp mà còn là cơn gió cuốn bay tất cả những gì họ từng tạo dựng. Những giai điệu từng làm nóng sân khấu Queen Bee, Maxims giờ chỉ còn vang trong ký ức. Tinh thần dám nghĩ, dám làm của họ, tinh thần của một thế hệ tiên phong bị cắt ngang như một cánh chim gãy giữa bầu trời đang dang rộng. Nhìn lại, sự tan rã của Phượng Hoàng không đơn thuần là câu chuyện nội bộ một ban nhạc. Nó phản ánh số phận của cả một lớp nghệ sĩ nhạc trẻ miền Nam, những người đã đưa ra những sáng tạo táo bạo nhưng rồi bị buộc dừng lại khi thời thế đổi thay. Không có những bản thu đầy đủ, không có tour diễn tạm biệt, không có lời chia tay chính thức. Phượng Hoàng rời sân khấu đúng như cách họ đến, bất ngờ và đầy dấu hỏi. Và từ đây, mỗi thành viên sẽ bước vào một hành trình riêng với những ngã rẽ đầy gian truân và mất mát, để rồi số phận mỗi người như một mảnh ghép của bức tranh bi tráng mang tên Phượng Hoàng. Sau 1975, bức tranh âm nhạc miền Nam thay đổi hoàn toàn. Những sân khấu rực rỡ ánh đèn, những phòng trà sang trọng, những buổi đại hội nhạc trẻ đầy ắp khán giả đều lùi vào dĩ vãng. Với các thành viên Phượng Hoàng, đây là khởi đầu của một hành trình mới, đầy khắc nghiệt và đơn độc. Lê Hữu Hà, người từng thắp lên ngọn lửa nhạc trẻ thuần Việt, vẫn không từ bỏ âm nhạc. Ông chuyển sang sáng tác nhạc nhẹ, tìm cách thích nghi với hoàn cảnh mới. Nhiều ca khúc thời kỳ này mang âm hưởng trữ tình, nhẹ nhàng hơn, phù hợp với bối cảnh xã hội. Nhưng đời sống vật chất lại không dễ dàng. Thu nhập từ âm nhạc không đủ đảm bảo. Lê Hữu Hà phải trải qua những giai đoạn chật vật, sống giản dị, thậm chí phải tạm gác sáng tác để lo cho cuộc mưu sinh. Dẫu vậy, ông chưa bao giờ để âm nhạc rời khỏi tâm trí. Những người bạn từng gặp ông sau này kể rằng, ngay cả trong những lúc khó khăn nhất, ánh mắt ông vẫn sáng lên khi nhắc đến một giai điệu mới. Ngày 15 tháng 1 năm 2023, Lê Hữu Hà qua đời, khép lại hành trình của một trong những nhạc sĩ tiên phong can đảm nhất của nhạc trẻ Việt. Nguyễn Trung Cang chọn một con đường im mắng hơn sau biến cố. Ông ít xuất hiện công khai, tập trung vào những sáng tác cá nhân và công việc riêng, nhưng không còn điều kiện để đưa tác phẩm đến công chúng rộng rãi. Sức khỏe của Cang sa sút dần, bệnh tật bám lấy ông trong những năm cuối đời. Năm 1985, ông qua đời lặng lẽ, gần như không một lời đưa tiễn xứng đáng với tài năng và đóng góp của mình. Với nhiều khán giả cũ của Phượng Hoàng, tin về sự ra đi của Nguyễn Trung Cang đến một cách bất ngờ và đau xót, như một phần ký ức tuổi trẻ bị xóa nhòa.
Elvis Phương, giọng ca đưa Phượng Hoàng lên đỉnh cao, lại chọn một hướng đi khác. Sau 1975, ông rời Việt Nam, sang hải ngoại tiếp tục ca hát. Trên những sân khấu ở Mỹ, Pháp, Canada, Elvis Phương vẫn hát Yêu Em, phiên khúc mùa đông, bài ca ngông, những ca khúc đã gắn bó với thời kỳ đẹp nhất của đời ông. Với cộng đồng người Việt xa xứ, tiếng hát ấy như một cánh cửa mở ra kỷ niệm Sài Gòn xưa, và Phượng Hoàng, qua giọng hát của Elvis Phương, vẫn tiếp tục sống. Nguyễn Trung Vinh, tay trống trụ cột của nhóm, sau này cũng trải qua nhiều năm tháng khó khăn. Ông mắc bệnh, sức khỏe yếu và gần như rút lui khỏi đời sống âm nhạc. Năm 2021, một sự kiện đặc biệt xảy ra. Cuốn sách Ban nhạc Phượng Hoàng, The Beatles Sài Gòn được xuất bản, kể lại câu chuyện của ban nhạc và toàn bộ lợi nhuận được dành để hỗ trợ Nguyễn Trung Vinh. Đây không chỉ là sự giúp đỡ vật chất mà còn là sự công nhận, sự tri ân muộn màng từ khán giả và bạn bè dành cho một người đã góp phần tạo nên một chương rực rỡ của nhạc trẻ Việt. Nhìn lại, số phận của mỗi thành viên Phượng Hoàng như những lát cắt khác nhau của lịch sử âm nhạc miền Nam. Có người tiếp tục giữ lửa ở hải ngoại, có người rời sân khấu mãi mãi, có người sống trong âm nhạc nhưng phải chật vật mưu sinh, có người nhận được sự nhớ đến muộn màng. Nhưng tất cả họ đều chung một điểm: đã dám mơ, dám làm, dám đưa nhạc trẻ Việt ra ánh sáng ở thời điểm mà điều đó gần như không tưởng. Cánh chim Phượng Hoàng đã gãy, nhưng dấu ấn họ để lại vẫn còn in đậm trong ký ức của những ai từng một lần nghe tiếng đàn, tiếng hát của họ giữa một Sài Gòn sôi động, trẻ trung và đầy khát vọng. Nhìn lại chặng đường của Phượng Hoàng, không thể không thấy họ chính là biểu tượng tiên phong cho rock Việt. Một ban nhạc đã dám cất cánh khi bầu trời âm nhạc còn đầy định kiến, đã dám hát những giai điệu hiện đại bằng chính tiếng mẹ đẻ. Họ không chỉ mở ra một hướng đi mới cho nhạc trẻ, mà còn khơi dậy niềm tự hào rằng người Việt hoàn toàn có thể tạo nên thứ âm nhạc ngang tầm thế giới. Nhưng cũng như hình ảnh ẩn dụ mà chính họ gợi ra, một cánh chim bay ngược gió, dù mạnh mẽ và kiêu hãnh, đôi khi vẫn không thể tránh khỏi những cơn bão tố thời cuộc. Khi gió đổi chiều, đôi cánh ấy buộc phải hạ xuống, để lại phía sau bầu trời còn dang dở. Có lẽ nhiều người vẫn sẽ tự hỏi, nếu không có biến cố 1975, liệu Phượng Hoàng có thể đưa nhạc rock Việt lên một tầm cao khác? Liệu họ có thể trở thành một huyền thoại sống, chứ không chỉ là một ký ức đẹp? Câu trả lời mãi mãi nằm trong vùng nếu như, nơi chỉ còn âm nhạc là điều duy nhất không thay đổi. Ngày nay, khi nghe lại Yêu Em, bài ca ngông, phiên khúc mùa đông, ta không chỉ nghe thấy giai điệu mà còn thấy cả một thời tuổi trẻ của Sài Gòn. Náo nhiệt, mơ mộng, sẵn sàng bứt phá. Những ca khúc ấy vẫn còn sức lay động bởi chúng mang trong mình tinh thần không khuất phục của những người từng tin rằng âm nhạc Việt có thể sánh vai với thế giới. Có những huyền thoại ra đi trong tiếng pháo tay, có những huyền thoại ra đi trong lặng lẽ, nhưng tất cả đều sống mãi nếu còn người nhớ đến. Phượng Hoàng là một trong số đó. Một ban nhạc không chỉ để nghe mà còn để nhớ, để kể lại cho thế hệ sau. Nếu câu chuyện này khiến bạn bồi hồi, hãy một lần tìm nghe lại những ca khúc xưa của Phượng Hoàng. Và trước khi rời video, đừng quên ấn like, đăng ký kênh và để lại cảm nghĩ của bạn bên dưới. Bởi chính những dòng chia sẻ ấy sẽ là cách chúng ta cùng nhau giữ cho cánh chim Phượng Hoàng tiếp tục bay trong ký ức của nhiều thế hệ.